giác chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt đây sáng lồng lành, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dây gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Và toàn thể anh em trong phòng lên hôn lễ thì hôm nay qua thời gian được phép của hai gia đình và tình yêu của hai cháu đến bây giờ tự nguyện đến với nhau và đồng thời cũng đã thật lòng chín được phép của gia đình ông Long và gia đình ông Cá chúng tôi nay có ngày lành tháng tốt, có cái lễ cơi trầu uống nước trình gia tiên, đồng thời các cụ họ hàng nhà gái bàn việc xin phép và bàn việc tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. It's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Hey baby, thank you.
ý kiến gì không? Nói đi. Năm nay mà đeo cưới thôi nhá. Mình cho ý kiến về. Các bạn có lại không chờ nhé. Ba cặp bên nào ba tức là thần kiên với con vương, ba cặp bên nào hay là hai đứa bắt quen nhau. Em nhìn ánh mắt anh âu yếm mà anh nắm tay em vẽ đụng đầu rõ khéo, hôm nay thành cảm thằng mong mãi đẹp sống cho nhau đâu mà bác thấy là chúng mình hạnh phúc vui cha mẹ chung chủ ý vẽ hình quả trước khi sao.